Tôi Vanina xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi khám phá vũ trụ cùng các bạn Minion nào. Và trước khi vẽ, các bạn hãy chuẩn bị đầy đủ các dụng cụ như sau nha. Bài này mình sẽ vẽ các bạn Minion đang cùng nhau khám phá vũ trụ và đang đứng trên cung trăng, vị trí của cung trăng, và các bạn Minion đang đứng ở một phía bên kia của cung trăng và đang say hi cùng với các bạn. Ở bước Surface Sketch này các bạn không cần phải vẽ quá nhiều chi tiết các bạn nhé. Một vài lưu ý nhỏ là các bạn để ý các động tác tay chân của các bạn Minion nha, để cho chúng ta cùng nhau vẽ cho các bạn có cảm xúc, biểu cảm rất là funny. Và đừng quên cho các bạn Minion trên tay cầm lá cờ đại diện đặc trưng cho gia đình Minion nha. Và bước sơ phát của mình đã hoàn thiện. Bây giờ mình sẽ qua phần lót. Mình sẽ chọn màu hơi xanh dương đậm để mình lót phần nền trời cho không gian. Phần nền trên cung trăng thì mình sẽ quét màu hơi xanh tím than. Và các bạn đừng quên quét hơi sáng trắng để tạo cho nó có độ lóe sáng của phần quả địa cầu của mặt trăng nha. Phía bên phải ngoài không trung mình sẽ vẽ một tàu phi thuyền và một vài cái vị trí của hành tinh nhỏ cũng như là ngôi sao trước khi mình bắt tay vào vẽ các bạn Minion các bạn nhé. Rồi chúng ta hãy chấm thật nhiều ông sao trên trời nào để cho chúng ta thấy được không khí thật là lấp lánh của những tiểu vũ trụ và các ngôi sao trên thiên hà nha. Và tiếp theo là chúng ta sẽ lót các phần nhân vật chính của chúng ta dùng màu vàng. Các bạn sơ phát phần thân của các bạn Minion nha. Ở đây chúng ta có 4 thành viên nhé. Các bạn đừng quên highlight vài độ sáng để cho các bạn Minion chúng ta có khối đẹp lên nha. Và tiếp theo là mình sẽ đi luôn màu xanh dương, một cái màu áo đặc trưng của các bạn Minion, màu áo jean các bạn nha. Và đừng quên trang phụ kiện đặc trưng của các bạn Minion là bao tay đen, giày đen và gọng mắt kính luôn các bạn nha. Để cho phong phú thì các bạn nên cho các bạn Minion có 2 mắt kính, một mắt kính khác nhau để cho nó sinh động nha.
Giờ thì mình cùng highlight sáng thêm một phần nữa cho áo bạn Minion, thêm dày và chất zin rõ hơn nữa nha. Và bây giờ là phần điểm nhãn, mình bắt đầu vẽ ánh mắt của các bạn Minion đang đối thoại cùng nhau. Thì các bạn đang rất vui vẻ khi được ra ngoài cung trăng thám hiểm vũ trụ. Các biểu cảm vô cùng vui vẻ, các bạn thấy không? Rất vui nha. Và tiếp theo là mình sẽ vẽ những lỗ đen ở trên phần cung trăng. Vị trí này sẽ giúp cho bề mặt của cái phần mặt trăng sẽ đẹp hơn, nhìn sinh động hơn. Cuối cùng là mình sẽ hoàn thiện phần background. Mình sẽ cho những cái phần vệt sáng thật nhanh ở những cái phần của vệ tinh. Ở phần dùng vệt sáng này các bạn đi màu vàng, dùng cọ to các bạn vuốt thật nhanh vào, rồi sau đó các bạn đi hơi sáng trắng lên một lần nữa ha. Và mình cũng sẽ cho thêm một vệt sáng lớn ở phía bên tay trái, một cái sáng nhỏ ở phía bên tay phải nữa nha. Để cho các bạn Minion có thể chơi đùa cùng nhau trên mặt trăng thật là vui thì mình sẽ vẽ cho các bạn có một cái áo bảo hộ để giúp cho các bạn có thể thở được oxy ở ngoài hành tinh nha. Và đa-đan, bây giờ là bức tranh của mình đã hoàn thiện rồi. Chúc các bạn có một bài trải nghiệm cùng Minion khám phá vũ trụ thật là vui vẻ nha. Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào.